Xin chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính đã quay trở lại với của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Và ngày hôm nay đây thì công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam chúng tôi xin giới thiệu cho anh em trong ngành nhôm kính một dòng sản phẩm mới nhất trên thị trường hiện nay và chưa được ra mắt tại trên thị trường. Dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu F450 hay còn gọi là Factor 450, đẩy từ dưới lên, phiên bản cắt không văng, không móp nhôm, không đổ nhôm, 100% là không bị ba vía anh em nhé. Dòng máy cắt nhôm hai đầu Factor 450 thì gồm hai đầu máy, được thiết kế theo dạng hộp và được lưỡi và motor là ở bên trong hộp máy, với thân bệ máy rất là to và chắc chắn anh em ạ. Dòng máy cắt nhôm hai đầu F450 thì dùng motor là 2,2 kW một đầu máy, hai đầu máy là 4,4 kW và hệ thống lưỡi là lưỡi 450, lưỡi qua gen công nghệ của Nhật Bản. Dòng máy cắt nhôm hai đầu 450 này của chúng tôi thì được sơn hoàn toàn bằng sơn tĩnh điện 100% từ thân bệ máy đến gầm máy, và được sơn bằng màu sơn là xanh ngọc lục bảo. Màu sơn là rất là được phù hợp với anh em trong tất cả các mệnh. Đấy. Với thiết kế khung bệ máy rất là chắc chắn, hoa văn và thẩm mỹ rất là cao. Và ngay sau đây tôi sẽ giới thiệu chi tiết về dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu Factor 450 cho anh em được xem. Hai đầu máy rất to luôn anh em ạ. Ở đây là bảng điều khiển để vận hành máy. Và máy cắt nhôm hai đầu 450 thì cắt được hai góc là 45 và 90 độ. Đấy. Và hai mặt máy thì đều được có một bệ thép rất là dày, đảm bảo cái độ chắc chắn rất là cao. Hệ thống piston thì một đầu máy thì gồm hai piston, một piston là kẹp ngang và một piston là kẹp từ trên xuống, đảm bảo cái độ chắc chắn và cái độ chính xác rất là cao. Đầu máy số 1 cũng vậy anh em nhé. Ngoài ra thì đầu máy số 2 thì được tích hợp thêm là hệ thống đèn led và kính lúp. Khi mà trời làm về mùa đông hoặc là trời tối thì anh em tăng ca chẳng hạn thì đèn led sẽ giúp anh em là soi sáng. Đấy, nhìn rõ khổ độ nhôm mình cần cắt. Và đầu máy số 2 thì được di chuyển. Đấy. Và ngay trên đầu máy số 2 thì được tích hợp thêm là cái piston hãm hơi. Đấy. Anh em chỉ cần ấn piston hãm hơi thì đầu máy số 2 tự động là không di chuyển được nữa, đảm bảo cái độ an toàn rất là cao. Tiếp theo tôi sẽ giới thiệu về cái phần thiết kế tủ điện của máy cắt nhôm hai đầu Factor 450. Máy cắt nhôm Factor 450 thì gồm một con chống đảo pha, một át tổng, một cầu chì và hệ thống cú hút. Và hệ thống điện cũng được đánh số chi tiết, khi mà anh em có hỏng hóc gì xảy ra thì rất dễ dàng là thay thế. Ở bên dưới đây thì là hệ thống hơi. Trên đây là hệ thống đèn báo động. Khi mà vấn đề gì xảy ra thì đèn báo sẽ tự động là báo cho anh em biết. Và tiếp theo là thiết kế đằng sau của máy thì sẽ gồm hai piston. Một piston là chuyển góc này, rất là to luôn anh em ạ. Một piston là piston dầu để đẩy lưỡi từ dưới lên, đảm bảo cái độ rung giật là không có. Piston dầu rất là to luôn. Và hệ thống can đựng dầu cũng là được thiết kế là hai màng lọc, đảm bảo bụi bẩn và bạt nhôm nó không bay vào, để làm tăng thêm tuổi thọ cho lưỡi. Và đầu máy số 2 cũng được thiết kế như đầu máy số 1.
Hệ thống dây xích làm bằng sắt, rất là chắc chắn luôn anh em ạ, tránh cái tình trạng bị gãy. Ngoài ra thì gồm 2 giá đỡ nhôm phụ. Khung bệ máy rất là hầm hố luôn, nhìn rất là chắc chắn. Ngay sau đây tôi sẽ cắt thử máy cắt nhôm 2 đầu Factor 450 cho anh em được xem. Năm 90 đấy. Với thiết kế là 2 hệ thống kẹp nhôm thì rất là chắc chắn luôn anh em ạ. Tiếp theo tôi sẽ khởi động motor. Tiếng motor rất là êm luôn. Tôi ấn cắt. Hệ thống kẹp nhôm rất là chắc chắn luôn. Còn đây là vết cắt của máy cắt nhôm 2 đầu Factor 450. Với cái vết cắt rất là mịn màng, rất là mượt, không bị bao via, không bị móp nhôm, nổ nhôm. Anh em có thể xem là khi mà cắt vào đề C ghép vào còn rất là khít luôn. Đấy. Rất là đẹp luôn anh em ạ. Ngoài ra công ty tôi còn cung cấp tất cả các dòng máy cắt nhôm 2 đầu như là 05, 06, 08, 09 và các dòng máy cắt nhôm 2 đầu Factor, Factor 55, Factor 66, Factor 88, Factor 99. Anh em nào có nhu cầu thì liên hệ với số điện thoại ở bên trên màn hình để được tư vấn miễn phí cùng mua được những cái dòng máy sản xuất cửa nhôm tốt nhất và giá thành hợp lý nhất trên thị trường hiện nay. Anh em nhớ ấn đăng ký kênh và like video để theo dõi những video tiếp theo. Xin cảm ơn anh em.